Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana chia sẻ một món bánh mới. Không phải bánh cuốn truyền thống, không phải bánh cuốn tôm, mà là hoàng kim cuốn. Bánh có lớp vỏ trong suốt, để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon, không bị cứng. Khi thưởng thức, vị mặn ngọt thanh nhẹ của nước tương sẽ chạm vào đầu lưỡi trước tiên. Ngay sau đó là lớp vỏ mềm dai mướt rượt. Cuối cùng là vị béo ngậy của trứng bên trong. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột, Hana sử dụng 150g bột năng. Bột gạo thì mình sẽ dùng 100g. Để cho bánh mềm dai, để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm không bị cứng, thì Hana sử dụng thêm 50g bột tàng mì. Có thể thay thế bột tàng mì bằng bột năng, nhưng mà bánh không mềm ngon bằng. Rây hỗn hợp bột vào tô. Đây là 450ml nước. Mình chỉ cho khoảng một nửa nước này vào, khuấy cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại. Cũng giống như mọi lần, khi khuấy hỗn hợp nước và bột sệt lại xong, thì mình thêm vào 1,5 muỗng canh dầu ăn khuấy đều lên, giúp cho phần bột bánh mình luôn mềm ngon dù để tủ lạnh. Mình nhớ trộn bột từ phía dưới lên trên, làm như vậy bột và dầu dễ trộn đều với nhau hơn là mình khuấy vòng tròn. Sau khi trộn đều bột và dầu xong mới cho hết phần nước còn lại vào, khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo, bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào son 450ml nước và 1/2 muỗng cà phê muối, đậy nắp lại, nấu cho tới khi nước sôi thì tắt bếp. Khuấy đều tô bột lên trước khi cho nước sôi vào. Mình chế từ từ, vừa chế vừa khuấy. Sau khi khuấy bột xong, để nắp lại và để 30 phút cho bột nở. Trong thời gian chờ bột nghỉ thì mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Hôm nay Hana sẽ sử dụng nhân trứng muối, 5 lòng đỏ trứng muối sau khi rửa thật sạch với nước. Để lòng đỏ trứng muối ngon và thơm không bị tanh thì mình rửa qua với rượu. Sau đó cho lên dĩa, có thêm một chút dầu me, để nắp lại. Trứng này mình sẽ hấp ở lửa vừa 10 phút. Cô bác, anh chị và các bạn cũng đừng hấp trứng lâu quá. Sau 10 phút thì mình tắt bếp. Khi trứng còn nóng, mình cho ra ngoài rây và dùng nĩa tán mịn. Làm như vậy giúp cho phần nhân của mình luôn mịn mượt. Để cho nhân thơm ngon hơn, Hana sử dụng thêm 10g sữa bột, một xíu muối, 40g bơ lạc đun chảy, 20g sữa đặc có đường. Khuấy đều hỗn hợp này lên. Và cho vào 30g kem whipping. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay bằng nước cốt dừa cũng rất là ngon. Trộn đều hỗn hợp này lên. Nếu thích nhân mịn mượt hơn thì mình lọc qua rây thêm một lần nữa. Sau đó cho vào túi bắt kem. Nhân này mình sẽ để trong tủ đông khoảng 30 phút, cho tới khi phần nhân này hơi đặc lại. Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần nước tương ăn kèm. Nước tương thì Hana sử dụng 4 muỗng canh nước tương. Thêm vào
3 muỗng canh nước lọc. Nửa muỗng cà phê hắc xì dầu giúp cho phần nước tương của mình lên màu đẹp hơn. Nửa muỗng cà phê dầu hào. Đường thì Hana sử dụng đường phèn 25g. Đường phèn giúp cho phần nước tương này thanh ngọt hơn. Cho vào son nửa muỗng canh dầu ăn, đun nóng. Khi dầu nóng thì cho vào 10g gừng sắc lát và 15g hành tây, phi cho tới khi gừng và hành thơm. Cho hết hỗn hợp nước tương mình chuẩn bị vào, khuấy đều, nấu ở lửa vừa cho tới khi nước tương sôi. Khi nước tương sôi thì mình sẽ hạ lửa thật nhỏ, nấu thêm khoảng 5 phút nữa cho tới khi đường tan hoàn toàn. Sau 5 phút, nếu có dầu mè thì cho vào một xíu, giúp cho nước tương mình bóng đẹp và thơm ngon hơn, không có bỏ qua. Tắt bếp và lọc lấy nước, để qua một bên. Sau khi bột nghỉ đủ 30 phút, mình bắt đầu đi đổ bánh. Để làm nóng chảo thì cho vào chảo 200ml nước nấu sôi. Cách này giúp cho chảo mình được nóng đều hơn. Khi nước sôi thì mình đổ hết phần nước trong chảo ra. Khuấy đều bột lên, cho vào chảo một giọt bột. Khoảng 2 giây mình nghiêng chảo. Nếu bột không rớt xuống là chảo đủ độ nóng. Bây giờ mình có thể bắt đầu đi đổ bánh. Dùng khăn giấy để lau phần bột thừa. Quét một ít dầu ăn chống dính vào chảo, đừng nhiều quá. Sau đó đặt phần giấy nến lên. Mình dùng tay ấn nhẹ xuống. Giấy nến sẽ loại bỏ phần dầu thừa trong chảo. Đồng thời mặt giấy nến dính dầu một chút đậy bánh, giúp bánh mềm ngon hơn. Đây là cách thường xuyên Hana sử dụng để đổ bánh cuốn. Trước khi cho bột vào chảo, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều bột lên. Múc một giá đầy đổ vào chảo, để khoảng 5 giây, sau đó trút hết phần bột thừa ra và đậy phần giấy nến có mặt dầu lên trên mặt bột. Bột này rất là mỏng nên mình chỉ cần nấu 30 giây là bột chín. Mình cũng nhớ chuẩn bị sẵn một cái khay nhỏ hơn phần lông chảo, có bọc giấy bạc và quét một ít dầu ăn chống dính để lấy bánh ra. Đây là cách đơn giản và lẹ nhất khi mà mình làm bánh cuốn. Chuẩn bị sẵn một miếng khăn giấy để lau phần bột thừa và quét dầu ăn chống dính. Cứ tiếp tục lặp lại làm như vậy cho tới khi hết phần bột. Khi bắt đầu chuẩn bị đổ bột, cô bác anh chị và các bạn mới lấy nhân từ trong tủ đông ra. Làm như vậy phần nhân của mình sệt lại, bánh sẽ đẹp hơn là mình để nhân chảy. Nếu nhân hơi cứng thì cô bác anh chị và các bạn dùng tay vò cho phần nhân này mềm ra, sau đó mình mới bắt lên bánh. Đổ xong cái thứ hai, cái thứ nhất để cho nguội bớt, mình mới lấy nhân từ trong tủ đông ra và cho lên bánh gói lại. Phần bột bánh rất là trong, có thể nhìn thấy nhân bên trong. Tùy theo cô bác anh chị và các bạn muốn ăn nhân nhiều hay ít mà mình cho nhân vào. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì rất là thành công với món bánh cuốn này. Nhân trứng muối có vị mặn sẵn, khi kết hợp với sữa đặc và kem sẽ tạo ra vị ngọt béo. Nước tương rưới bên ngoài không phải là nước tương nguyên chất mà là nước tương ngọt. Vị mặn của nước tương sẽ bật tông vị béo ngậy của kem và sữa lên, khiến món ăn không bị ngán. Nước tương lúc này sẽ có vị ngọt thanh và thơm. Nó đóng vai trò như một lớp sốt liên kết giữa lớp vỏ bột gạo thanh đạm và phần nhân béo ngậy bên trong. Khi ăn, lớp nước tương ngọt này sẽ chạm vào đầu lưỡi trước, tạo ra vị mặn ngọt thanh nhẹ. Ngay sau đó là lớp vỏ dai mềm. Cuối cùng là vị trứng muối béo ngậy. Tất cả các hương vị đều hòa quyện trong một món bánh hoàng kim cuốn. Đây là một món rất đáng để thử. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích món bánh này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn.